Quang Bảo xin được chào mừng tất cả quý vị và các bạn. Chúng ta đang cùng đến với chương trình Giải Mã Tình Yêu phiên bản chuyện phím cuối tuần. Tại sao ngày hôm nay chúng ta lại có một cái phiên bản mới như thế này? Bởi vì sau rất là nhiều số của Giải Mã Tình Yêu thì cá nhân Quang Bảo cũng đã nhận ra một điều. Sau hết gần 52 số, chúng ta một khi đã yêu thì gần như là chưa biết cái gì cả. Vì vậy mà ngày hôm nay chúng ta phải lật mở tất cả mọi thứ lại từ đầu và gần như là phải học tất tần tật lại từ A cho đến Z để chúng ta có thể yêu nhau một cách tốt hơn. Và khi đã học thì chắc chắn là chúng ta phải học từ Tây sang Đông thì nó mới cụ thể. Chính vì thế mà ngày hôm nay bên cạnh Quang Bảo sẽ có thêm một người bạn dẫn rất là đặc biệt và họ sẽ đưa ra rất là nhiều những cái quan điểm của họ để giúp chương trình chúng ta trở nên hay hơn. Và ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau gặp gỡ một anh chàng ca sĩ vô cùng điển trai và quen thuộc của chương trình, đó chính là Kyle York. Xin chào toàn thể quý vị, hôm nay Kyle rất là vui được tham gia vào một cái chương trình rất là dễ thương, đó là Giải Mã Tình Yêu. Và hy vọng hôm nay chúng ta sẽ có những câu chuyện rất là thú vị xảy ra. Dạ, chắc chắn rồi. Ngày trước thì là Giải Mã Tình Yêu của chúng ta là chỉ đơn thuần là các bạn người Việt họ đưa ra quan điểm của mình thôi. Nhưng mà ngày hôm nay thì chúng ta sẽ nâng cấp nó lên ở một cái tầm cao mới. Đó là cả người Việt cũng như là những người nước ngoài định cư tại Việt Nam, họ cũng sẽ có những câu chuyện riêng của họ để mà chúng ta có thể dựa trên những câu chuyện đó và chia sẻ những cái quan điểm của mình. Thì chúng tôi đã quyết định tăng cái độ hấp dẫn của chương trình lên bằng cách là chúng ta sẽ chia làm hai phe. Phe đầu tiên đó là phe của tôi và đây chính là phe của những trai xinh, gái đẹp, những nghệ sĩ người Việt Nam. Một tràng pháo tay cho họ. Đầu tiên hãy cùng nhau gặp gỡ cô ca sĩ vô cùng sexy, gợi cảm Miko Lan Trinh. Diễn viên vô cùng điển trai và tài năng Chi A Nguyễn. MC, nhà văn vô cùng thông minh và duyên dáng Liêu Hà Trinh. Nhà văn MC trẻ Thiên Phong. Một anh chàng đã quá quen thuộc với Giải Mã Tình Yêu rồi, có những câu chuyện luôn luôn không chỉ là lãng mạn mà còn lãng xẹt nữa. Đó chính là diễn viên Vmax. Và ngày hôm nay một gương mặt rất là quen thuộc, nhà văn và biên tập viên Mây. Yeah. Trước khi mà giới thiệu đến với lại đội khách ở bên kia thì chắc là bạn cũng muốn phỏng vấn là các bạn Việt Nam của chúng ta. Các bạn cảm thấy như thế nào khi mà ngày hôm nay có vẻ như là không khí của chúng ta sẽ trở nên căng thẳng hơn, bởi vì bây giờ là quan điểm nó bắt đầu nó sẽ đấu đá với nhau nhiều hơn rồi. Trinh thì thấy cái gì nó cũng có hai mặt. Trong cái sự đấu đá này nhiều khi mình lại có thể hiểu được nhau, tại vì á cơ bản của sự phát triển là phải mâu thuẫn chứ, đúng không? Nên hôm nay mình càng căng thẳng, mình càng đấu đá, mình càng mâu thuẫn, mình sẽ phát hiện ra thì ra trước giờ cái quan điểm của mình chưa chắc đúng mà nha. Yep. Học hỏi lẫn nhau. Còn Miko thì sao? Miko thấy là không có gì căng thẳng cả mà mình còn thấy vui hơn nữa. Tại vì bình thường là mấy bạn nam là ngồi bên kia xong rồi qua bên đây ngồi nhập phe, cái tự nhiên thấy phe bên này mạnh hơn là tự nhiên sẵn sàng, coi như là không biết đợi khách như thế nào thôi, không biết tí hồi tình hình như thế nào. Nếu mà các bạn hiền á thì bên đây cũng sẽ hiền, mà nếu mà các bạn có quan điểm mà mạnh mẽ thì bên đây cũng sẽ mạnh mẽ đối lại đó. Có thể Kyle York thấy không? Nghe thì có vẻ nhẹ nhàng như vậy nhưng mà thật ra là lúc nào cũng sẵn sàng để mà chiến đấu hết. Nhưng mà có thể nói đội bên đây thì có lợi thế hơn, bởi vì dù sao cũng là đội nhà và cũng đã xuất hiện ở trong Giải Mã Tình Yêu rất là nhiều rồi. Nhưng mà ngày hôm nay là Giải Mã Tình Yêu phiên bản chuyện phím cuối tuần, cho nên cũng sẽ có rất là nhiều những cái điều khác biệt. Và điều khác biệt đầu tiên đó chính là đến từ phía đội khách. Một tràng pháo tay dành cho đội khách ạ. Chúng ta sẽ cùng nhau gặp gỡ cô MC xinh đẹp đến từ nước Mỹ, đó chính là Vanessa Lê. Chúng ta cũng có một anh chàng quản lý đến từ xứ sở Kim Chi rất là điển trai, đó chính là Eun Se Chung. Một cô nàng YouTuber rất là xinh đẹp và cũng đã được biết qua rất là nhiều những trang mạng cũng như là kênh thông tin giải trí khác, đó chính là Akari, YouTuber. Đây là một anh chàng có thể nói rất là quen thuộc. Ngày hôm nay chỉ đi một mình thôi, nhưng bình thường là chúng ta còn có thêm một anh chàng sẽ đi cùng với ảnh nữa, đó chính là Shinsuke, một cặp đôi rất là duyên dáng. Vậy đó anh, vậy đó. Rồi, không có nói được hết trơn á. Rồi một người tiếp theo đó chính là một anh chàng vô cùng điển trai và có thể nói là được rất là nhiều những bạn trẻ Việt Nam yêu thích, người mẫu Ryan Trân. Và cuối cùng là một người nhìn có vẻ lầm lì lì như vậy thôi, nhưng mà nói tiếng Việt rất sỏi. Thậm chí anh có cả một cái tên tiếng Việt là Nam. Và có thể nói là Bảo nghe đồn đâu đó là anh đi chợ mà anh còn trả giá còn tốt hơn là cả vợ anh là người Việt chính gốc nữa, đó chính là Andre đến từ Cộng hòa Czech.
Em hỏi Ryan trước đi Ryan cảm thấy như thế nào khi ngày hôm nay đến với chương trình? Chúng ta sẽ có rất là nhiều những cái câu chuyện, những cuộc trò chuyện liên quan đến chủ đề tình yêu. Bạn cảm thấy hơi lần đầu tiên quay truyền hình thì hơi run, hơi Đẹp rồi. Ryan đừng run, Ryan run là có Trinh qua lo đúng không Trinh? ok. Chinh nào? Hai Trinh. Nhưng mà Kyle nghĩ là đội này thì rất là hay. Rất là nhiều người đến từ nhiều quốc gia khác nhau. Họ sẽ có những cái ý kiến rất là riêng và họ sẽ đấu lại với đội Việt Nam và chiến thắng. Thế đội bên kia nhẹ nhàng nhưng bạn Kyle có vẻ rất là Trao đổi. máu đúng không? Anh chơi hả? Rồi, vậy thôi bây giờ chúng ta bắt đầu nha. Rồi. Anh phim kia, em phía bên đây. Và bây giờ giải mã tình yêu phiên bản chuyện phim cuối tuần bắt đầu. Hôm nay chủ đề của chúng ta đó chính là những hành động cũng như là những lời nói khiến cho đối phương phải xấu hổ. Nghe có vẻ hấp dẫn quá. Nghe chủ đề bình thường thì đã hấp dẫn rồi, nhưng mà không biết là khi mà các bạn kể chuyện thì câu chuyện nó sẽ như thế nào. Thôi chúng ta hãy cùng nhau đến với câu chuyện đầu tiên nha. Câu chuyện đầu tiên có nội dung như sau: ngượng ngùng vì bạn gái quá thật thà, mẹ bảo sao thì nghe vậy. Cái này nó có rất là nhiều ẩn ý trong đây. Bây giờ là câu chuyện của ai, có thể chia sẻ trước được không? Dạ, cái này là chuyện của em. Đó là em quen với người bạn này cũng được hơn 1 năm thì dẫn về ra mắt với mẹ. Đó là lần đầu tiên em dẫn bạn gái về luôn, cho nên mẹ em rất là kiểu đặt nhiều tâm huyết vô. Thì trong cái lần ăn uống đó thì lần đó là mẹ làm gỏi gà. Thì bạn của em thì phụ nữ thì thích giữ dáng, cho nên là bạn ấy ăn gà thì bạn ấy sẽ xé hết da ra để mà bạn ấy để thẳng xuống luôn cái mâm, tức là không ăn nữa, dục bỏ luôn. Trong khi mẹ em thì lại có quan điểm rằng là cái gì cũng phải kiểu không được lãng phí đồ ăn, kiểu vậy. Nên là mẹ em mới kiểu có vẻ không thích. Em cũng thấy được cái tình hình rồi thì em mới kêu là thôi bỏ qua chén của em đi. Rồi sau đó thì tới phần rửa chén thì bạn ấy cũng dạ thôi để con rửa cho cô. Thì mẹ em thường sẽ từ chối, kêu rằng là để cô rửa cho. Dạ cảm ơn bác. Phải ngồi nói chuyện với em luôn. Wow. Cái sao mẹ em lúc mà về thì lại bảo là tao thấy bạn gái mình nhỏ này không được á. Sao vậy? Kêu con gái gì mà ăn uống khó khăn, chơi này chơi kia. Còn anh này về rồi hả, không biết đi chợ, không biết nội trợ gì hết, không biết rửa chén, không biết phụ người lớn cái kiểu nữa. Thì mẹ lại không có cái ấn tượng tốt về người bạn này. Đó là thì thiệt ra thì xấu hổ thì em cũng không phải là xấu hổ, nhưng mà chỉ là hơi bị ngại á, bởi vì lần đầu tiên luôn dẫn bạn gái về nhà mà bị gọi là không có cái tình cảm tốt từ gia đình của mình. Đối với người Việt Nam chúng ta á, thì cái việc khi mà đến với lại một cái nhà một người xa lạ, mà đặc biệt là đến với nhà thăm phụ huynh của người yêu mình nữa, thì cái chữ khéo là phải được đặt lên hàng đầu, đúng không ạ? Nhưng mà đó là ở Việt Nam thôi. Đối với các bạn ở nước ngoài thì các bạn có bao giờ gặp cái trường hợp như vậy chưa? Thì nếu như mà là Vanessa có làm không hay là để cho bác làm? No, Vanessa tiếp tục làm tới cái mức độ mà bác phải chịu khó và năn nỉ Vanessa đừng có làm. Là tới cái mức đó là Vanessa sẽ nói thôi rửa chung đi, thôi bác mệt rồi, bác đã nấu ăn rồi, bác đã mời con vô nhà rồi, thì thôi để con làm cái này để con có cái cảm giác là con có thể làm gì cho bác được, đúng không? Mà nếu mà bả không cho thì ok là không cho. Bả không cho là tất nhiên là Vanessa vô gia đình là quá sướng rồi. Mà đúng là Vanessa nói là có một vấn đề rất là lớn ở đây. Đó chính là người Việt Nam hay nói ngược á. Đúng. Tức là no bác làm cho. Mình từng nói vấn đề này đâu. một lần rồi đúng không? Thì cái chuyện đó nó rất là dễ bị hiểu lầm từ một người sống ở phương Tây hay là sống một cuộc sống bên kia. Tại vì thật ra là nói thẳng, bên kia nói sao là hiểu như vậy. chính xác. Chứ không có cái kiểu mình nói ý này nhưng mà nghĩ ý khác, đúng không? Nhưng mà đó là ở Mỹ thôi. Rồi bây giờ một Akari nè, ở Nhật thì sao Akari? Ở Nhật là giống với lại Việt Nam hơn hay là giống với lại Mỹ hơn? Nếu mà đầu tiên thì người Nhật thì không muốn người ta vào trong ở bếp, không thích lắm, cho nên là bạn gái nói là có thể giúp được không, nhưng mà cô ấy nói là không sao thì ok không giúp. Có thể là biết nhau nhiều lần rồi thì bắt đầu nói chuyện nhiều hơn và biết nhiều hơn thì mới giúp rửa chén này kia. Đó thấy chưa? Mỗi nước, mỗi quốc gia là một phong tục khác nhau. Ở Việt Nam thì là nói như vậy thôi, nhưng mà ý bác rằng là thôi con vô đây con rửa giùm bác. Ít ra là con cũng phải rửa phụ bác.
đúng không? Còn ở Mỹ thì là bác nói không thì con cũng không, con cứ ngồi chơi, con nghe lời bác vậy là cũng tốt. Thì nó nằm một cái chữ thật ngoan. thà đó. Đúng, thật thà ngoan. Ngoan luôn. Nhưng mà còn ở Nhật thì lại là 1-2 lần đầu thì cái đó là cái văn hóa của người ta rất là ít để mà có thể đi vào những cái khu vực trong nhà giống như là bếp, cho nên là những cái lần sau thì được. Thì đó, nếu như các bạn mà yêu người nào ở đến từ quốc gia nào thì phải biết cái phong tục, cái tập quán của quốc gia đó thì nó sẽ tốt hơn. Đúng Nhập không anh? gia tùy tục. Đó là câu chuyện đầu tiên, chúng ta sẽ còn rất là nhiều câu chuyện tiếp theo nữa. Nếu không muốn xấu hổ thì phải che đi. Đây là câu chuyện của ai? Nữa. Rồi sao nè, kể nè. Ok. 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 2 năm trước tôi và vợ đi Phú Quốc chơi. Ở Phú Quốc có hồ bơi có thang trượt lớn. Có cái gì anh? Hồ bơi Hồ bơi. hồ bơi Dạ. có thang trượt lớn. Thang trượt nước. Thang trượt nước lớn. Là TV có việc sắp đúng không? Có chạy. Có việc sắp đàng hoàng. Rồi. chính xác Rồi. có thang trượt lớn. Vì chúng tôi không bao giờ đi như vậy nên rất vui. Nên cô ấy léo đán léo đán Rồi. Chà, căng và thẳng. xuống nhiều lắm. Xuống nhiều lắm. Cô ấy nói Shinsuke ơi, tiếp đi đàn tiếp. Coi như là rủ chồng lên. Lúc này tôi nhận là quán với cô ấy bị lắc. Chỗ nào? Đây hả? Hay phải. Chỉ còn với Đánh với mông. nên nhìn tất cả. Nên rất ngạc nhiên. Ủa sao lại ngạc nhiên? Ủa sao lại ngạc nhiên? Anh nhìn thấy Tại sao ngạc của nhiên? vợ mình mà sao ngạc nhiên? Xấu hổ. Lần đầu tiên thấy à? Và xấu hổ. Xấu hổ. Lần đầu tiên thấy. Chia đi, có cái khăn chia đi không? Là ảnh nhìn thấy đằng sau của vợ sao ảnh xấu hổ? Anh xấu hổ. Xấu hổ. Tất cả người thấy quan với bị lắc. Tức là những người đàn ông ở cái công viên chơi đó lại tập trung ánh nhìn vào vợ của người ta. Anh xuyên một cái là một người. Xong rồi họ mới nói hèn chi lấy là đúng rồi. Rồi sau đó anh phản ứng thì sao? Tôi kết hôn rồi nên tôi muốn cưới với nhau. Muốn cười. Buồn cười. Anh có nói cái gì với vợ anh không? Dễ thương. Đẹp mà. Đẹp má. Cái chuyện nó lỡ vậy rồi. Alice em đẹp. Tại công viên nước. Vô. Nói chung là em bắt đầu thích anh Shinsuke rồi đó. Anh làm cho không khí cho nên vui hơn. Rồi thôi, cảm ơn anh. Rồi bây giờ câu chuyện thứ 3. Người đàn ông em yêu đôi khi có phút yếu đuối đến không ngờ. Cái này bài hát nè, ai biết? Ủa đây tên bài hát mà. Đây câu chuyện của ai vậy? Đây, Ai, của anh Sejun. đây là câu chuyện của Sejun. Cái câu chuyện này về là lúc Sejun bay qua Việt Nam là khoảng cách từ 5 năm trước. Thì lúc đó là không có bằng lái xe và cũng không biết chạy xe luôn. Mất sợ. Là mỗi lần mà rủ vợ tức là lúc đó là bạn gái nhá, cứ gọi là bạn gái. Mỗi lần rủ đi chơi như vậy là phải nhờ vợ chở bằng xe máy. Thực ra là cái ấn tượng mà rất đẹp mà bình thường, bạn trai chở bạn gái đi, bạn gái thì ôm, đúng không? Nhưng mà lúc đó thì cái ấn tượng mà hết kỳ của cặp Sejun và vợ là vợ thì chạy rất là ngầu mà chạy mà nó dáng chạy là như thế này, em ôm đi rồi giống như thế này. Mà Sejun thì ôm vào mà giống như nhẹ yêu đuối mà thế này, như mà cái con gì ta, như cái chuột túi cô nè, Con chuột túi con. chuột túi con mà thế này, giống như là ôm mẹ. Và tại vì lúc đó là nó chạy xe máy thì nó cũng ít kinh nghiệm, đó ở bên Hàn Quốc là không bao giờ chạy xe, Sejun không bao giờ chạy xe.
Mà ra Xe máy của em. đúng rồi. Cho nên là vì rất xe này cứ ôm chặt mà thế này là không im ru rồi không im ru rồi cứ đi ra đường thế rồi tự nhiên thấy mà cái nhìn của người ta mà xung quanh xe máy là nhìn chằm thế này thấy là nó hơi kỳ rồi đã nó chay mà nó bị sao rồi giống như Giống như hai mẹ con. giống như hai mẹ cũng đúng. Gì anh Cao? Anh cây không được quá, anh nằm cái vậy. Rồi mẹ đi đèn xanh rồi đi mà thế này. Đúng là cái hình ảnh đó nếu mà đối với lại người Việt Nam thì nó hơi lạ đúng không? Chị A thấy như thế nào? Có bao giờ chị A được người yêu chở trên xe máy chưa? Hồn ông nội cũng không dám để cho bạn gái em chở. Chạy ghê lắm á. Tại vì sao? Thôi, bạn em nó chạy xe á, em không biết là ai huấn luyện cho nó chạy xe. Mà nó chạy xe là nó cầm như nè. Mà xe quay nha là người ta chạy bình thường đúng không? Để móc đầu chạy nè. Lên là Chạy xe quay á hả? chạy xe muốn quẹo mà cứ Chạy luôn. xong rồi cái xe tới mà không có xe thì không chạy. Muốn quẹo là quẹo Mà có xe tới bắt đầu quẹo. Em thấy vậy thôi không? Đi xuống cái em lên chạy vậy. Xong cái bữa đó anh xỉn quá. Cái bữa lên mới ngồi. Em ngồi xong. Chỉ thấy nó thức có 5 giây thôi là nó bông mở ra hay là ở nhà cái trời ơi không phải lần thứ hai nha. Nhưng mà em cảm thấy là lâu lâu mình đổi cái vị trí, đa phần là con trai chở người con gái, nhưng mà nếu mà mình lâu lâu mình đổi lại, mình ngồi đằng sau mình ôm bạn gái, mình cảm giác nó gì đã lắm. Giờ bạn gái chở được ngồi sau ôm thích muốn chết. Mi mắt không lạ đâu, May cũng thích vậy mà. Ok anh ra có đồng minh rồi. Cũng có những người cùng quan điểm như thế. Trinh thấy như thế nào? Trinh thấy bình thường mà, nhưng mà không phải là lúc nào mà Trinh cũng chở bạn trai, mà nếu như mà cái đoạn đường nó rất là xa mà bạn đã chạy 1 tiếng mấy rồi thì Trinh nói thôi để đổi đi, để cho em đi đoạn này, hoặc là cái đoạn này đẹp quá đồi rồi hai đường hai bên đẹp á, kiểu hai đứa đang đi phượt á thì ok để Trinh lên Trinh chạy xíu mệt mỏi trả lại cho bạn trai. Thôi, nói như vậy không đúng. Kyle đã từng chở Trinh trên xe rồi, đi ăn ốc ở quận 4 đó. Mà bả thích ngắm cảnh rồi Chứ không có giành thích chạy dịu đúng không? nhàng chứ không có giành chạy đâu. Tại nó phải bạn trai của người ta đó. Chắc là bạn trai đi rồi khác. Nhưng mà ngoài bên cạnh ngày hôm nay là bên cạnh Sejun ra thì còn có Andre là cũng đã có vợ là người Việt Nam đúng không? Thì có bao giờ cái lúc mà thời điểm đầu mà Andre qua đây á, có bao giờ giống y chang như vậy không? Cũng được bạn gái chở không? Thì cái đó là Andre rất là thích vì cái đó gọi là xe ôm. Thì nếu phải ôm thì phải có người đẹp, người hấp dẫn, nhà là ví dụ là ở Hà Nội một lần đi xe ôm với một đàn ông rất là già và ông ấy thì cứ sờ đùi của mình như thế này, và ở bên tay cái đó là hơi bất ngờ thật. Kiểu là chú ấy không có ý gì hết, nhưng mà con ra nghĩ là vợ chở hay là con gái xinh thì cho mình thì tốt hơn nhiều là cái chú ấy sờ đùi của mình như thế. Ok, Kyle đồng ý. Biết tại sao không? Cái vấn đề ở đây á là tại vì anh Sejun là giống người Việt Nam quá. Mà tại vì giống người Việt Nam mà lại được con gái chở á thì mọi người sẽ không hiểu là cái chàng trai này có vấn đề gì. Nếu mà giống người nước ngoài á thì là mọi người ngoài kia sẽ không có thắc mắc gì nữa, đúng không? Không, mà em cũng tiếp xúc nhiều với người Hàn Quốc á thì cái style của họ sẽ hơi unisex một xíu, nên khi ngồi sau lưng một người phụ nữ thì nhìn thấy tưởng như chị em thiệt chứ không phải là vợ chồng. Không, thật ra bảo không biết nha, ngày xưa Bảo đi đâu á, hình như là đi ra ngoài phía Bắc thì người ta mới có một cái câu nôm na như thế này là thà bố đánh đâu chứ không ngồi đằng sau xe con gái. Nguy hiểm lắm. Thật sự, ngày xưa Bảo từng được nghe câu thế. Hay á, cái đó có lý á. Là tại vì thật ra cái vai trò cầm chịch để mà lái xe máy á là thường là thuộc về người đàn ông chứ không phải là phụ nữ. Tại vì phụ nữ là họ thường họ thích được ngồi đằng sau hơn để họ ôm rồi họ được che chắn tất cả mọi thứ như thế. Coi cảnh nghe nhạc đồ thì những cái việc nào mà khó mà giống như cực khổ anh cứ dành hết đi không sao hết. Đúng, thì anh dành hết mà anh đâu có dành, anh đâu có bắt phụ nữ phải làm đâu. Em sẽ không dành đâu. Nhưng mà em có biết tâm lý là tại sao đàn ông thường là không dám để cho phụ nữ lái xe không? Tại vì họ sợ. Đúng. Hay quá đây. Yeah. Bởi vậy á, ai mà hỏi em á là em cố ý làm cái chuyện này nó không có hay, giống như em sẽ cố ý lái xe. Làm lố đúng không? Đúng rồi, để thôi đừng hỏi em nữa. nhưng mà nói thiệt là ở bên Mỹ thì cũng như vậy. Hai cặp vợ chồng thì
chồng sẽ là người chở, thường là như vậy. Đó là một cái giống như là một người đàn ông chững chạc rồi muốn che chở bảo vệ cho vợ. Thường thì là cũng sẽ là người chở luôn. Đúng rồi, thường thì cái vai trò đó của đàn ông là ông kiểm soát tốt hơn bề mặt đường xá tất cả mọi thứ. Chị em có câu chuyện gì kìm nén nữa không em, khi mà đừng có ông yếu đuối trước mặt bạn gái? Thì thực ra yếu đuối ở đây là em cũng không biết, nhưng mà câu chuyện của em là gì. Thì đợt đó em với lại bạn gái em với lại đám bạn em đi uống cà phê. Trước đó là em với bạn gái em có đi ăn bún đậu mắm tôm. Mắm tôm. Bún đậu mắm tôm. Nghe là thấy có mùi rồi ha. Bún đậu mắm tôm. Biết đúng không? Tại sao nhanh mặt? Không chứ. Rồi từ từ nghe kể chuyện nè. Rồi Xong cái em không biết lúc đó em Việt Nam đang nói chuyện rôm rả nè. Xong tiếng có phút im. Thì em tính quay qua em nói với bạn gái em gì đó mà em không nhớ. Em vừa quay qua thì cái cơn nó vừa tiêu hóa xong nó lên em kìm không được. Em vừa quay qua. Xong cái bạn gái em kiểu hít vô luôn. Trời ơi, mắm tôm không vậy? Nguyên giữa cái bàn cái em quay qua em kêu bạn em có quần sạch sạch cho em mượn. Đó là lần quê nhất luôn. Rồi coi như đó là cái điều rất là quê đối với lại GA. Thì cái chuyện mà ở hơi với một bạn gái thì rất là kỳ. Thế còn ở nước ngoài thì sao ạ? Nếu mà ở trước một người như vậy thì đương nhiên là không lịch sự, tại vì nó nhìn nó cảm giác là như dơ và nó hôi và như vậy mà cảm giác lỡ mà đâu có ý đâu, Đâu có phải là xì hơi đâu thì mà. Andre thì sao ạ? Ở bên Séc, đặc biệt là có lẽ là ở toàn châu Âu, nhưng mà bên Séc đặc biệt cái đó rất là bận lịch sử. Đúng cái vấn đề này như là hay là ói thì cái đó là nếu làm người ta thấy thì họ sẽ đánh giá rất là tệ. Anh bảo mình next đi anh. Anh cũng tính next á, nhưng mà anh chỉ muốn nói rằng là thực ra là cái vấn đề này thì ở nước nào nó cũng sẽ cảm thấy rằng là nó hơi bất lịch sự. Không, nhưng mà Kyle nghe nói là hình như là ở Trung Quốc thì cái chuyện ở sau khi ăn xong là một cái phép lịch sự, giống như là cho người ta thấy rằng là đồ ăn đã rất là ngon và mình rất no. Vậy luôn hả? Một phát một thì người ta rất là hài lòng. Thôi để bữa nào em kiếm bạn nào Trung Quốc nói tiếng Việt để em mời vô đây. Rồi để em hỏi lại coi có đúng chính xác như vậy hay không, nốt lại nhớ đầu nè. Nhớ đầu. Rồi câu chuyện tiếp theo của chúng ta. Chuyện thân mật chốn đông người. Có vẻ khoái. Thân mật là mức nào? Thân mật tới mức độ nào? Ai vậy? Câu chuyện này của ai? Câu chuyện này là của Brian. Trời ơi, Trinh muốn nghe. ai quen với Brian mà cũng phải muốn thân mật chứ. Rồi xin mời Brian. Ok thì bên Mỹ thì nếu như media phim này nọ của Mỹ, họ sẽ thấy người Mỹ rất là thoải mái với điều đó, nhưng mà cũng có rất là nhiều người họ sẽ thấy khó chịu với điều đó. Có những người mà sẽ không có thích một cái gọi là PDA. PDA nghĩa là Public Display of Affection, nghĩa là có những người mà không có thích hôn ở ngoài, không có thích nắm tay, cũng như nói chung là thể hiện tình cảm ở ngoài công cộng. Thì lúc Brian ở bên Mỹ thì Brian là một người đó. Thì khi mình về Việt Nam và mình quen bạn ở đây á, thì mình thấy là người Việt thì họ sẽ không thích vậy. Họ thì thích kiểu như gần gũi ấm với nhau ở ngoài, trong khi Brian thì sẽ không thích làm mấy đó. Thì bạn mình sẽ rất là khó chịu. Thì người yêu đầu tiên của mình ở Việt Nam, mình không có chịu bạn đó. Bạn đó muốn làm mấy đó thì mình sẽ không chịu, nhưng mà tại vì sau khi mình trải qua bạn đó, mình thấy là mình phải thay đổi. Tại vì họ sẽ không có cái cảm giác được thương, được chấp nhận, được thật, giống như cái cảm giác là cái tình yêu nó thật á. Thì mình thấy là người Việt cần cái điều đó. Thì tới người tiếp theo thì mình đã thay đổi và mình sẽ làm mấy cái đó thoải mái hơn, nhưng mình vẫn hơi ngại về cái đó. Mấy cái đó là mấy cái gì? Tức là mình muốn hỏi là các mức độ thân mật là nắm tay, nắm chân, nắm tay, hôn ở ngoài thì mình sẽ thấy hơi ngại và có thể đến mức là giống như đổ mồ hôi. Không được nắm tay luôn, không nắm tay luôn hả? Mình không biết tại sao mình thấy kiểu như khoác vai thì cần đỡ hơn nắm tay, nhưng mà nắm tay mình sẽ không có thích. Vậy là hôn má hay là hôn môi hay là ôm? Là không có thể hiện cái chuyện tình cảm thân mật ở ngoài public. Em thấy là hai chị Trinh này quan tâm đến hai hình nhiều vậy. Cái gì thiệt, ở Việt Nam thôi, hồi trước có nổi lên một cái câu chuyện là nắm tay hay làm tình. Có nghĩa là có những người có thể làm tình với mình được nhưng mà không thể nắm tay được ở trong chốn công cộng. Và cái cốt lõi của câu chuyện đó là người con gái vẫn muốn tìm được người đàn ông nắm tay mình, sẵn sàng nắm tay mình khi đi ngoài đường. Nên nếu như mà
Brian kêu là tới cái mức độ là không nắm tay, có nghĩa là giống như hai đứa bạn đồng môn đi với nhau, vậy thì có thể cô gái đó tổn thương. Không, đây là vấn đề liên quan tới sự giải mã nữa. Là cái bạn đó không hiểu rằng là Brian đây là một cái ký ức về cái nước Mỹ, là cái quan điểm của Brian là cái chuyện này là nó không có lịch sự khi mà mình thân mật. Nhưng mà đối với bạn đó giải mã ra là Brian không có thương. Brian không có muốn public cái chuyện này ra với công chúng. Brian có một mối quan hệ nào đó khác nên là không muốn người ta chụp hình được, hay là thấy là Brian đang quen, có nghĩa là không có mở lòng với người đó, thì có thể là cái giải mã sai. Thật ra cái động cơ của Brian không có gì sai hết. Thực ra là đúng, Brian không có gì sai hết trơn, tại vì đó là cái suy nghĩ và cái cá tính của mỗi người. Có những trường hợp ở bên nước ngoài mà người ta làm vậy thì người khác sẽ thấy khó chịu hoặc là chửi mình luôn á. Họ không thích mình kiểu như hôn ở ngoài trước công cộng. Ví dụ mình đi ngồi kế bên người ta, mình bắt đầu hôn người ta sẽ thấy rất là bất lịch sự. Thế thường thì người châu Á nghĩ là phương Tây thì rất là thoải mái về chuyện thể hiện tình cảm ở nơi công cộng. Nhưng mà thật ra là Kyle cũng luôn luôn nói là khi mình là người đang nhìn vào cái trường hợp đó thì nhìn nó đúng là nó không có lịch sự. Coi như đó là phương Tây nè, rồi ở Việt Nam anh muốn thêm một chút là ở bên Czech thì cái này cũng khá là, ở đó khá là tự do thì cái đó khá là bình thường. Nhưng mà mình cũng nghĩ là cái điều chính là cái trình độ nhỉ. Là nếu người ta cầm tay và kiểu là để cho người ta biết là họ yêu nhau thì cái đó ok. Nếu là họ hôn nhau kiểu là đàn ông đã mất chìa khóa ở trong miệng của phụ nữ đi tìm thì cái đó hơi khó chịu thật. Không biết là Akari có câu chuyện nào liên quan tới cái vấn đề này không? Chuyện mà thân mật ở cái chốn đông người như thế. Ở Nhật thì cũng có một số người hôn nhau, ôm nhau, nhưng mà thật là ít thôi. Khi mà em đi học tiếng Anh ở bên New Zealand thì em cũng có một bạn trai. Khi đó là em không có quên nắm tay ở trên đường, cho nên là cảm thấy rất là xấu hổ. Nhưng mà bên đó là cái đó là bình thường, cho nên là cái đó là hơi một văn hóa khác nhau cho nên thấy. Theo như Bảo biết là ở Nhật là người ta rất là hạn chế những cái hành động thân mật ở ngoài đường, đúng không? Dạ, không có nhiều người làm như vậy. Đó, ở Nhật người ta sẽ không như vậy, nhưng mà phương Tây thường là sẽ thoáng hơn. Nhưng mà Bảo thật nghĩ thật ra là vậy nè, cái gì nó nằm mức vừa phải thì nó đẹp. Nắm tay nhau, ok. Dắt nhau đi chơi rồi lâu lâu hôn phớt má nhau, ok. Giống như câu chuyện của Akari, đó là ở Nhật thì là cặp đôi thường là họ sẽ rất là vừa phải về chừng ở ngoài đường khi mà gặp ở một cái chốn đông người. Nhưng mà ở New Zealand thì lại có thể nắm tay nhau cách rất là tự do, thoải mái. Hay là ở Czech họ cũng có thể hôn nhau. Nhưng tụ trung lại là cái gì? Mặc dù biết rằng văn hóa Á Đông và văn hóa phương Tây có thể là có nơi thoáng hơn, có nơi dễ hơn, nhưng mà cái gì cũng vậy hết trơn á. Cái gì mà nó cứ vượt quá mức là nó bị trở nên kỳ quặc liền, vô duyên liền, và làm cho người khác khó chịu liền. Đúng không ạ? Và em nghĩ rằng là đó là một cái điều nó cũng nên rất là rút kinh nghiệm trong cái chuyện này để mà có được những cái hành vi ứng xử đúng đối với lại ở ngoài. Mình phải quan sát trước khi mình đến một nơi xa lạ, mình phải biết là cái phong tục tập quán của nơi đó như thế nào. Xong rồi là mình điều chỉnh bản thân mình. Rồi có những ngày hôm nay chúng ta đã nghe tất cả mọi người chia sẻ về những cái quan điểm, những cái câu chuyện tình yêu của mình rồi, nhưng vẫn còn một người chưa có nói lời nào, đó là anh Mây. Anh im lặng từ nãy tới giờ hả anh Mây? Thì thật ra tại vì mình cũng là một người có nhiều tính xấu lắm, cho nên là khi mà mình đi chung người yêu mình thì đôi khi mình cũng làm cho người yêu mình xấu hổ nhiều lần lắm. Nên nãy giờ mấy bạn kể là hình như mình cũng có hết. Cái gì có hết luôn? Đã không hỏi được chưa? Không hỏi được chưa? Tổng hòa luôn á hả? Cũng có ngồi sau lưng bạn gái. Thôi bây giờ là cái câu chuyện nào mà anh thấy ấn tượng nhất là anh muốn kể nè? Đó là chuyện lần đầu tiên mà mình đi chơi, gọi là đi chơi nước ngoài với người bạn gái của mình. Thì tại cái đợt mình hay lo xa lắm, cho nên mình mang trong cái hành lý xách tay rất là nhiều món. Cái tới lúc mà nó chạy qua cái máy quét á, nó kêu lên, cái là nhân viên hải quan ở đó họ nhìn qua rồi có cũng phải 2-3 người lại gì đó, họ tập trung lại, kiểu nhìn mặt mình rất là nghiêm trọng, họ bắt mình phải lôi hết đồ trong cái túi đó ra. Thì lúc đó là cũng rất nhiều người có khách nước ngoài đó bu lại nhìn tò mò, mà cái bạn gái mình cũng hơi xấu hổ lúc đó rồi. Cái nhân viên hải quan bắt mình lôi ra hết ra ha. Thì mình lôi ra thì mình có mang theo là kim chỉ nè, chơi pin giữ phòng nhưng mà cục nó hơi bự một chút, một cái kéo, một con dao, một cái ghế,
Cái ghế hả? Cái ghế xếp á, cái ghế xếp bỏ vô. Không sợ đi bộ nhiều, ông anh giống như là cái siêu thị tiện dụng mình đi du lịch vậy đó. Cái hành lý xách tay của anh đó hả? 10 thứ là hết 8 thứ bị cấm rồi đó. Thì đấy nên là nhân viên hải quan thì họ rất là căng thẳng, cái là họ buộc phải tịch thu hết kéo, dao rồi cả đèn pin. Ủa nhưng mà em thắc mắc là anh đi du lịch với người yêu mà, thì anh đeo dao với kéo rồi làm gì? Thì tại mình lo xa nên mình mang theo mấy cái đó. Anh lo cái gì? Lo thôi thẩm mỹ đó. Không anh ơi, cái này em làm chứng. Cái hồi mà em còn nhỏ em coi lớp hết á thì em nhớ hoài cái cảnh là May lúc đó đem kim chỉ theo May dép Lào cho bạn gái. Kim chỉ ok, nhưng mà kéo và bấm anh tính cắt cái gì hay tính tỉa cái gì? Không phải dao để cắt bánh này nọ rồi kéo. Đúng rồi, đây là một người đàn ông của gia đình, nhưng mà cái đó không có phù hợp đem lên máy bay thôi, chứ là chắc chắn là cũng có cần xài đó. Mình đi du lịch nhiều lần mình mua trái cây không có lấy dao đâu gọt, ông đem rút dao ra liền đấy. Em thấy anh thú vị lắm á anh May. Cái bên liên của anh thú vị lắm, bữa nào anh soạn đồ nhớ chim qua coi thử nha. Rồi ngày hôm nay chúng ta có thể nói là chia sẻ với nhau được rất là nhiều những câu chuyện, và cái chương trình của chúng ta hấp dẫn hơn là bởi vì những cái câu chuyện cũng có yếu tố của các bạn nước ngoài vào. Những cái quan điểm của các bạn sẽ giúp cho câu chuyện của chúng ta trở nên thú vị hơn, đúng không ạ? Thế thì ngày hôm nay chúng ta hãy thử bình chọn coi câu chuyện của ai là cái câu chuyện mà tạo nên ấn tượng nhất. Trinh được bình chọn cho chuyện của Brian, tại vì làm cho Trinh suy nghĩ về những cái mối quan hệ mình đang có, thì mình sẽ bắt đầu phải hỏi người ta trước khi mà mình bắt đầu quan hệ đó là em có thể nắm tay anh không, em có thể hôn anh không, trước khi mình bắt đầu anh nói không là em chia tay liền. Đó, ví dụ là vậy đó, giả bộ vậy thôi, nhưng mà thật ra mình cũng sẽ tìm cách điều chỉnh. Không là cái chia tay liền luôn. Không, mình điều chỉnh thôi, là em có thể làm gì với anh ở ngoài phố và anh cảm thấy hài lòng. Ủa sao mới kêu chia tay liền? Thì nếu mà khó quá. Trinh nói như vậy thôi, chứ làm được cái gì Trinh làm được cái đó đó. Chính này cũng vậy đó, thí dụ như hỏi Ren và Ren nói thì Trinh điều chỉnh. Rồi, có câu chuyện nào mà gây ấn tượng cho mọi người nữa không? Em ấn tượng với câu chuyện của anh Shinsuke à. Shinsuke. Dạ, về cái câu chuyện nào? Câu chuyện tắm hay câu chuyện bị rách quần? Cái mông rách quần vào. Ngạc nhiên á, em thích cái đó câu chuyện của anh. Dạ. Rồi, thế còn bên đây thì sao, các bạn có ấn tượng với câu chuyện của ai không ạ? Thì chính là của Shinsuke. Shinsuke. Nói chung là cái gì mà cứ hở rách là tao thích dữ lắm. Rồi thực ra em nghĩ là mỗi câu chuyện nó sẽ giúp cho chúng ta học thêm được một cái bài học nào đó trong cái mối quan hệ của mình. Bởi vì như hồi đầu bạn có chia sẻ rồi, là đúng là chuyện tình yêu thì có thể nói là học muôn đời cũng không hết. Thì đến với lại Giải Mã Tình Yêu và phiên bản là chuyện phím cuối tuần thì chắc chắn là chúng ta sẽ học được thêm rất là nhiều những cái điều thú vị để giúp tình yêu của chúng ta trở nên thăng hoa hơn. Một lần nữa xin được cảm ơn các khách mời là các bạn đến từ nước ngoài đã chia sẻ những câu chuyện của các bạn. Cảm ơn các bạn rất nhiều. Cũng xin được cảm ơn các trai xinh gái đẹp ở đây, và hy vọng là lần sau chúng ta sẽ tiếp tục có những cái câu chuyện thú vị hơn và độc đáo hơn nữa nha. Xin được cảm ơn các bạn. Và cũng cảm ơn luôn Theo Dot, người bạn đồng hành cùng với lại Quang Bảo, và chúng ta sẽ cùng gặp lại nhau vào khung giờ quen thuộc của chương trình lúc 22h30 chủ nhật hàng tuần trên kênh HTV7. Và có thể xem lại trên kênh YouTube của MCV Media và cộng Love TV. Yep. Xin chào các bạn và hẹn gặp lại ạ.